Tiểu Vương, Nặc Nặc không có ở nhà, cậu cứ nấu cơm trước đi, để tôi đi tìm xem sao. Rõ, anh Lý nhanh chân đi sang nhà bên cạnh. Vào trong rồi báo cáo, chào theo vội vàng nói về chuyện Bạch Nặc và Hoa Hoa. Cả Phú Quý đều không có ở nhà. Tôi đã bảo là hai đứa nhỏ dạo này được nghỉ mà. Suốt ngày chạy ra ngoài sắm đồ Tết. Cái kho nhỏ ở nhà sắp không còn chỗ chứa rồi. Chắc là mua đồ xong rồi đi đâu chơi rồi. Cũng đúng, Nặc Nặc và Tiểu Mãnh đều còn trẻ. Tầm tuổi này là lúc ham chơi nhất. Như con gái nhà tôi đấy thôi. Giờ này rồi mà vẫn chưa thấy về nữa. Nó bảo đi xem phim, dạo phố với bạn học. Chơi hăng quá là có khi chẳng muốn về nhà luôn. Thôi đi mà, cái tính con Giao Giao vừa ngoan vừa hiền. Đâu có dám quậy phá như thế, anh cũng đừng quản con bé kỹ quá. Lớn cả rồi còn gì, chỉ cần đảm bảo an toàn là được. Thôi tôi về đây. Chuyện lúc nãy hai ta bàn cứ thế mà quyết nhé. Sáng mai, triệu tập trực tiếp các sư đoàn trưởng và cán bộ các trung đoàn để họp một buổi. Rõ thưa thủ trưởng, chúc Khải Hoàn thong thả đi bộ về nhà. Vào nhà rồi bảo Tiểu Lý đứng canh ở sân. Còn mình thì bước nhanh vào phòng khách tầng 1. Nhấc ống nghe lên nhanh chóng bấm một dãy số. Xin chào, tôi là vợ của Bàng Quốc Vĩ. Con nhà tôi có phải đi chơi rồi không? Quân trưởng, vâng là tôi đây. Thủ trưởng, mấy đứa nhỏ đúng là đi chơi rồi ạ. Thời gian về cụ thể thì chưa xác định được. Nhưng ngài cứ yên tâm, không chỉ có hai đứa đó đi chơi đâu. Còn có mấy người bạn của chúng nữa. Được rồi, tôi biết rồi. Chú ý an toàn là được. Rõ, ngài cứ yên tâm, tôi hiểu tâm trạng của người làm cha mà. Nhưng khi chúng ta đã khoác lên mình bộ quân phục này, dù là người cha hay là người con, dù ở trong bất kỳ hoàn cảnh nào, trước hết đều phải là một quân nhân. Còn phía Bạch Nặc đã hẹn xong xuôi với ông trưởng ta và cả Lưu Hồ Lai nữa. Ngày mai sẽ đến thôn chơi. Lúc này cô mới rời khỏi chợ, quay người tìm một nơi không có ai, vào không gian rồi bám theo hai người Lưu Hồ Lai. Quay trở lại đại đội Cúc Hương. Ký chủ, sao chúng ta không trực tiếp tống cổ hai con chuột hôi thối đó, rồi dùng tinh thần lực thôi miên chúng, bắt chúng phải khai ra hết bí mật luôn. Trước đây anh hai và đoàn trưởng Bàng đã dạy tôi rất nhiều. Tai mắt của địch cũng phân chia phe phái và tổ chức. Chúng có thể hợp tác vì một nhiệm vụ nào đó, cũng có thể một trong số đó chỉ chịu trách nhiệm giám sát ngầm nhóm còn lại, để đề phòng đối phương lật kèo trong lúc ẩn nấp, đồng thời cũng đề phòng trường hợp nhóm đó bị tóm. Sau khi nhóm đó bị xử lý, nhóm chịu trách nhiệm giám sát sẽ hoàn toàn ẩn mình đi, chờ thời cơ hành động, có thể là lén lấy đi các chứng cứ quan trọng, hoặc nhân cơ hội nắm bắt động thái của quân đội hay là phía cảnh sát. Nhưng nhóm người bị tóm kia rất có thể hoàn toàn không biết kẻ giám sát mình trong bóng tối rốt cuộc là ai, nên có hỏi cũng bằng thừa. Vậy nên ký chủ, cậu lo rằng bên cạnh Lưu Hồ Lai và Hồ Hỷ Lai cũng có kẻ giám sát như vậy sao? Nên phải nắm rõ tình hình rồi mới ra tay được. Tốt nhất là hốt chọn một mẻ. Hiện tại vẫn chưa chắc chắn bên cạnh chúng có kẻ như vậy hay không. Nếu có thì kẻ đó là dân làng hay là thanh niên trí thức, tất cả đều phải tìm hiểu kỹ. Hành động đột ngột mà triển khai, người của chúng ta rất dễ bị lộ. Cho dù chúng ta có đủ thận trọng, ra tay nhanh để tránh bại lộ thân phận, nhưng một khi Lưu Hồ Lai và Hồ Hỷ Lai mất tích bí ẩn, chắc chắn sẽ rút dây động rừng, kẻ đứng sau mà chạy thoát, thì sau này muốn tóm lại sẽ đến rất lúc khó. Đó chúng lại tung đòn trả đũa, cai vài món đồ chơi gây nộ trong thôn, hay giải kẹo sắt lung tung. Bộ quân phục tôi mới mặc chưa được bao lâu, sợ là phải cởi ra luôn ấy chứ. Đến cả Phương Mãnh và Tử Thành cũng không thoát tội được. Vậy chẳng phải tôi cũng có việc để làm rồi sao? Sau khi ký chủ vào thôn, tôi sẽ thả 10 mấy phân thân hệ thống ra. Cậu cứ chỉ định muốn giám sát ai đi. Hệ thống của cậu đảm bảo sẽ làm việc đâu ra đấy. Được rồi, vậy lần này lại phải phiền đến bé hệ thống nhà ta rồi. Hi hi. Tiểu hệ thống bay đến trước màn hình lớn, lạnh lùng vô cảm nhìn người trong màn hình. Ký chủ, tôi có thể xử lý con người này không? Tôi sẽ phân hủy xác hắn hoàn toàn, đảm bảo không một ai có thể tìm thấy dấu vết của hắn. Không vội, lúc trước tên ngốc Trang Thành nói chuyện với ông ta, vô tình bị tôi mớm lời nên khai ra không ít. Gia đình ông trưởng thôn này chẳng sạch sẽ gì đâu. Lượng lương thực dự trữ nhà ông ta rất bất thường, điều kiện gia đình lại càng bất thường hơn. Tôi đoán là trưởng thôn chắc chắn đã tham ông lương thực của làng, sau đó đem bán lấy giá cao. Ngoài ra ông ta còn có hai cô con dâu. Nhà ngoại của hai cô con dâu đó chắc cũng chẳng trong sạch gì. Đợi đến thôn Cúc Hương tiện thể tìm chút chứng cứ, đến lúc đó để phía công an ra mặt, hốt trọn cả gia đình mầm họa này là được. Rõ thưa ký chủ, tôi biết rồi. Vậy tôi đợi hắn bị công an tóm đi đã, rồi sẽ lẻn vào nhà giam xử lý cho hắn nằm một chỗ luôn. Hệ thống thấy vui là được. Bạch Nặc tận mắt nhìn thấy mấy người của đại đội Cúc Hương ai về nhà nấy, bảo tiểu hệ thống thả phân thân ra giám sát. Buổi tối điều khiển không gian, lượn một vòng quanh các gia đình trong đại đội trước, thu thập được kha khá thông tin, cuối cùng bay về một nơi gần điểm thanh niên trí thức nhất, ở lưng chừng núi. Ký chủ, bên phân thân vừa truyền tin về, vợ đại đội trưởng lại lải nhải ở nhà một hồi về chuyện của cậu đấy, còn bắt con trai út Mai mặc đồ cho chỉnh tề vào để đi xem mắt cậu đấy. Đợi cả nhà họ ngủ say, bảo phân thân của cậu mang theo máy quét,
Lục lọi nhà lão trưởng thôn đó xem sao, xem có tìm được bằng chứng tham ông của lão không. Sau khi thu thập đủ bằng chứng, lúc về thì gửi trực tiếp cho đội trưởng Khưu. Lần trước huyện Sương Bình chứa chấp một ổ buôn người. Nghe nói ông huyện trưởng bên đó bị gọi lên thành phố mắng cho một trận tơi bời. Lần này lại xảy ra chuyện như thế này nữa. Chẳng biết cái ghế của ông huyện trưởng, số nhỏ đó có còn giữ nổi không? Nghĩ đến lần trước khi họ chuẩn bị đưa mấy kẻ buôn người đó về thẳng thành phố để thẩm vấn. Vị huyện trưởng có vẻ mặt khôn lỏi kia đã tìm đủ mọi lý do để ngăn cản, muốn họ giao người cho đồn công an huyện hoặc là ủy ban kỷ luật huyện xử lý, khiến đội trưởng Khưu tức đến mức suýt rút đồ chơi ra. Lần này cán bộ thôn thăm ông chiếm đoạt lương thực quốc gia, có lẽ còn liên kết với hai ông thông gia ở trên huyện nữa, cộng thêm cả điểm thanh niên trí thức lại ẩn nấp hai tên tai mắt ngoại bang. Nếu cái ghế của ông huyện trưởng đó mà vẫn giữ được thì cái nơi nát bét này đúng là hết cứu thật rồi. Gần 10 giờ đêm, trên con đường núi nhỏ phía tây bên ngoài đại đội Cúc Hương, có 7-8 người đang nhanh chóng chạy tới. Hoa Hoa, Phú Quý, các em cẩn thận một chút, tuyệt đối đừng chạy nhầm đường đấy. Con sói Đông Bắc uy phong dũng mãnh vừa nhanh chóng băng qua con đường núi, vừa liếc mắt nhìn sang bên cạnh, lạnh lùng liếc nhìn người phía sau. Lục Tử, Phú Quý vừa mới lườm tôi một cái đúng không? Nó khinh thường tôi phải không? Phải không hả? Lục Tử bất lực thở dài một tiếng, đôi mắt vô hồn nhìn về phía trước, coi như mình bị điếc luôn cho xong. Anh nữ, cuối cùng cũng tìm thấy anh rồi. Phú Quý lao mạnh tới, húc bay gã đàn ông lắm mồm kia ra ngoài, rồi dụi vào lòng Bạch Nặc đầy ủy khuất. Nó ghét gã đó chết đi được. Hoa Hoa bên cạnh cũng gật đầu lia lịa. Cái mồm thối đó suốt dọc đường chẳng lúc nào ngừng nghỉ. Nếu không phải biết chị đang đợi họ, nó đã muốn tặng cho cái gã lắm mồm đó một vạt móng cho bay xuống gầm xe rồi. Bạch Nặc một tay ôm con ngân lang trong lòng, một tay vuốt ve bộ lông của con hổ lớn đang tựa vào bên cạnh, cạn lời nhìn sang Kim Tử Thành. Cái gã này chắc là do người ở đội 3 ít nói quá. Ban ngày dẫn đội huấn luyện, chắc là làm gã này bí bách lắm rồi. Cứ hễ thấy người của đội khác là cái mồm không thể nào dừng lại được. Báo cáo phó đội, toàn bộ thành viên đội 5 trừ đội trưởng vắng mặt ra đã có mặt báo cáo với ngài. Xin chỉ thị, các anh vất vả rồi. Vậy thì tiếp theo tôi sẽ nói ngắn gọn, nói cho các anh biết về những manh mối mà tôi đang nắm giữ hiện tại. Bạch Nặc trình bày ngắn gọn xúc tích một loạt các phát hiện quan trọng trong buổi đi chợ ngày hôm nay. Sau đó nhanh chóng ra lệnh, bây giờ nghe lệnh tôi. Tam Nhãn, Linh Thủ, hai anh đi giám sát nhà trưởng thôn. Một khi thấy có người rời thôn phải bám theo ngay, ghi chép lại hết những người chúng gặp và những lời chúng nói trong phạm vi có thể. Rõ phó đội, Đại Hùng, Tị Đầu. Hai anh chịu trách nhiệm giám sát người ở chuồng bò. Lúc tôi tới đây vào buổi tối, vô tình nghe dân làng nói ở chuồng bò có người rất kỳ lạ. Trước đó còn cố ý dùng đồ để lân la hỏi lũ trẻ về chuyện ở điểm thanh niên trí thức. Chẳng lẽ là tai mắt của địch sao? Tôi cũng nghi ngờ trong thôn có tai mắt. Nếu không thì cứ trực tiếp tóm hai con chuột đó là xong, để tránh đánh rắn động cỏ. Chúng ta phải nhổ sạch mọi cái đuôi trước khi bắt người. Rõ thưa phó đội, Lục Tử, Du Ngư, Mao Đầu. Ba anh chịu trách nhiệm âm thầm đi thăm dò mấy đội sản xuất gần đại đội Cúc Hương nhất, bao gồm tất cả những người bị đưa xuống chuồng bò và những kẻ lêu lổng, người tàn tật mà trong thôn ít ai chú ý tới. Một khi phát hiện đối tượng khả nghi thì không được để ai phát hiện. Rõ thưa phó đội, đội trưởng đội 3 Lục Tử. Hành động của ba người họ phiền anh dẫn dắt nhé. Mệnh lệnh nhanh chóng được ban ra. Tất cả đội viên đều tuân lệnh tuyệt đối, quay người nhanh chóng lao vào trong màn đêm. Bạch Nặc tự mình phụ trách giám sát điểm thanh niên trí thức, cúi đầu nhìn Hoa Hoa và Phú Quý, hai đứa nhỏ to xác đang bày ra vẻ mặt nghiêm túc muốn hỏi nhiệm vụ của chúng là gì. Vất vả cho các em đã đưa họ tới đây. Anh Tử Thành của các em không tính toán được vận mệnh của chị và nên anh ấy không có cách nào dẫn người tìm thấy chị. May mà ở nhà còn có các em. Cao Gư, được rồi chị ơi, đến lúc làm việc rồi. Nhiệm vụ của hai đứa hoàn thành, tiếp theo cứ giao cho chị và các anh nhé. Hai đứa muốn về không gian chơi hay là vào rừng sâu dạo một vòng đây? Đợi khi nào chúng ta đi, chị sẽ gọi các em. Hoa Hoa và Phú Quý cũng biết chúng không nên xuất hiện trước mặt, chỉ làm người ta sợ phát khiếp, mà còn làm hỏng kế hoạch của chị nữa. Bây giờ ban ngày lúc không có việc gì, chúng sẽ nghe chính trị viên giảng giải về chính trị, nghe về tập tính của các loài linh thú. Chúng bây giờ cũng coi như là linh thú có học làm đấy nhé. Chúng em không về không gian đâu, sắp Tết rồi. Em và Đại Hoa cũng vào rừng sâu giúp kiếm thêm ít hàng cho chị và các anh nữa. Sau khi Hoa Hoa và Phú Quý vào rừng sâu, Bạch Nặc liền tìm một bụi cỏ rậm trên sườn núi gần đó, rồi ẩn nấp xuống. Đến nửa đêm, trời bắt đầu lác đác mưa nhỏ. Mưa chưa đầy 10 phút đã chuyển thành mưa tuyết. Nhiệt độ lập tức giảm xuống vài độ. Ký chủ, cậu có lạnh không? Đừng lo cho tôi. Rừng núi mùa này, dù không thấy nhiều cây xanh, nhưng lá khô héo. Không có nghĩa là cả cái cây đã héo. Nguyên tố mộc trong rừng này đủ để cung cấp cho nhu cầu của tôi. Chỉ cần ở trong núi, tuyết rơi lớn đến mấy tôi cũng không sợ. Bạch Nặc nói xong, tiểu hệ thống im lặng một hồi. Không ngờ 7-8 phút sau, giọng của tiểu hệ thống lại vang lên. Ký chủ, cậu mau há miệng ra, uống nhanh cho ấm người. Biết cậu không thích vị cay của gừng, nên tôi bảo 925 nghiền nát gừng khô ra, rồi cho thêm đường đỏ với mật ong và nấu một nồi lớn. Chắc
chắn sẽ không để ký chủ bị lạnh đâu. Cảm ơn hệ thống nhé. Có cậu bên cạnh đúng là hạnh phúc quá đi, chủ cứ yên tâm. Mọi chuyện đã có tôi lo. Gần 4 giờ sáng, hệ thống giám sát ở chuồng bò đột nhiên truyền tin về có một người đang bị giam giữ, lén lút đi ra khỏi chuồng bò. 20 phút sau, Kỵ đầu chịu trách nhiệm giám sát chuồng bò chạy nhanh về. Vừa rồi có một người từ chuồng bò đi ra, tôi và Đại Hùng đã âm thầm bám theo. Phát hiện kẻ đó chôn một máy vô tuyến trong chuồng bò. Mật mã tín hiệu của máy vô tuyến đã được bẻ khóa. Có thể khẳng định kẻ đó chính là người giám sát. Lưu Hồ Lai đã truyền tin gì về thế? Con gái của tham mưu trưởng họ Văn, được sắp xếp để Lưu Hồ Lai dụ dỗ kết hôn. Ngoài ra, lúc Đại Hùng đang giám sát tai mắt, tôi đã tranh thủ lẹn vào chuồng bò thăm dò một phen. Có thể khẳng định trong chuồng bò chỉ có một tên tai mắt. Hành động thôi. Rõ.